la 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 la. Ủa, gì vậy? Running bro. Fuck. Ok anh nhập. Liquid pick Anubis à? Mà man. Ôi xong map 1 rồi. À, sao lại luồng của Jose với cả ấy nhầm à? Gì vậy man? À, overpass cái gì đây? Bro. Oh my god. Ok. Gì vậy? Vài biểu mấy ông này nhầm luồng cái Go TV nữa. JT, this is ballsy. Save from the Marley, trying to catch a slight sliver of Yakinda exposed. And yeah, enough. He's all. He seems hyper aware of the gap. Vài biểu OC. From the Canadian, and now he's got to find all four. Naf just ducked under as well. It's not something he's going to be considering. Blind spot under the impression. It's not going to be occupied. So Biết bắn Anubis được quá nhở? It's on its way. Yeah, I think that last round tilted them. Then this was the gun round where they had a chance to try and bounce back and get back into winning ways. But by losing that, now we've got. Khá thực sự. So we're not going to be able to get too much of a purchase. So it'd likely be, well, I think that they may as well force, because it sucks for them regardless here, being down by what is now such. Margin, just 2 more for Liquid to get across the line. We have Overpass coming up next. Now, if you want to use the hashtag Blast TV Major, tag Alex and myself at Sponge at Machine GG. Let us know your thoughts on the matchup so far, and maybe we can talk about them in our next little segment we've got coming. OC cũng là Weibo. Focus in on this last little potential B explosion. Ui. Thần tốc. Xem rồi. Xếp thui.
see they're already Nó có understanding bớt. that. Just some nades, especially if you're on the retailer and you know you're going to save. You want to show some kind of shooting on bullets, spam some bullets through a smoke, throw out a HE just so they don't think you're saving immediately, and that's going to just slow them down on the hunt, because I'm sure Hauser, JT would love to get themselves into some upgrades as well. But a great little round right there, and it feels like they're trying to really exploit this B defense. Yukinda getting bullied over. Này Châu bắn quả tâm default á. More than happy to pincer in on him. He's playing quite far forward, so we'll see if that evolves. Well, that is a gift. This is weird. Many logical, critical thinkers have written out. Ồ, rất có quả đe nếu thì This has gone Liquid's way. There is just a little glimmer of xì hope, này nhỉ. just chiseled into the stone there with a quick 1-2 punch, 2 frags, and a lost B site. So you can see how that one felt from Naf's perspective. Blinded White dead. screen Yeah. and eliminated. That perfectly summarizes. He plays are so hot. Yeah, but, and you even get to see like the players' reaction in the moment of how they're handling that situation. So really giving us a lot of context on how these scenarios are unfolding. đe vô địch coi mà. Chopping and changing their preference of sight here, complexity. Now heading as a unit over towards A. It seems like a good call. They've conditioned B a couple of times, and it's forced Liquid now to play 3 defenders over towards B the à? B side of the map. OC's joined the party. It's a Ai này Legion bom này. Nitro. Không ai này bom luôn. The man to defend is playing in a somewhat retake position for defense of the full exec. Ui, một giấc ném một flash quá là vui. Fallen apart, ripped apart upon the entrance and disrespecting that Akon smoke. You can see why teams typically like to have a molly and a smoke to, you know, a la Lộ hay sao nhỉ? jungle smoke, bench molly. Sure. barrage. Yeah, yeah. You know, it's such a brutal. There's so many other things you want to be clear of. Ồ, Missed orb shot there. JT in the clutch, Alex. MC bắn có ốp trong vô duyên đấy. Missed orb shot is the only reason I'm saying it's a bit of a No, I'm with blessing. you because he should be dead. Is okay. I don't, he's got some type of Cứ camera. tưởng là lại đi. Just dodging bullets, absorbing them. Alright, well, we're back where we Cái thought căng we'd thẳng be. quá vậy. Focused on Nitro here. You can see how like focused on Thế anh his để position. cam They just lên come nhá. on through. Nobody really looking. Thế You để can cam see lên they're cho trying to rồi. transition in the side to get that bomb down. And yeah, the shake of the head, the tut of the tongue. This one has gone down the gurgler here. Team Liquid looking to pick up their map choice. If they can get it done, just 3 AKs, 2 Deagles, and very light util. Complexity side of the server. Great game from Nitro, isn't it? 17 for him. Nafi's also actually great game from Great everyone. game from Nitro. What's great is, you know, on the T side, Yukinda was the one that got them that flying start, right? Like a 7-0 or whatever it was. And from there, everyone else Ủa, was contribution. Great chip damage. OC is going to have his plate full. Takes down Grid. Oh, and another from OC. hết vị. Rocking and a rolling to finish this one. Liquid's picked 2 clicks away. Floppy, Hauser, what do you got for us? Lost bomb, lost hope. Hauser gonna get Poppy nicked chốc. now. Poppy chốc lòi kèn. How much you can build out of this one. Nikinda's going to be summoned to acknowledge that gap. He doesn't really have the health to contend with it. Oh, loud, very loud. Nikinda was not expecting that. Đặt tầm tốt chưa kìa. Norwegian. And now that pressure comes from both fronts. He's loud about this. Looks for the finish on the spray. Ồ, And there's a round to be had after all. vô luôn không? Floppy and Hauser not giving up. Như bịp nhờ. But still Nitro. As a headshot comes through, down Hauser on the dig, on the rifle. He recovers and calls safe play on. Như bịp luôn. Ô dè phết. Phết lắm. Phết cù lan. Anubit overpass.
Overpass complex pick. And one out despite the help of Legion. Legion Molotov implies he was quite close. Fang will burrow into the smoke to try and build upon it already. A nice kill. Well, Naf's push here. Nitro's got down. If that didn't... It gets worse. Yeah, this should be a liquid save, right? They've lost complete A control of the bomb site and transition back over, but... If they don't... Alicia's investigating Floppy hasn't this. cleared this, so if Halzok's knife out... Okay, he actually acknowledged it, Lý but đừng still, đẹp à? Alicia's going to be perhaps the unknown entity. He hasn't made a peep. Floppy should Lock. have Clear. A necessary one. Lộ nòng súng không nhở? Admittedly, Kindo will have that investigation just for information. Hang on. Naf has got Grim as well through mid. It's still that 2v whatever it was, 2v5. It's not going to be any more than Butterfly just đẹp chưa kìa. And so, a ninth, Yakinda will not be saving anything. Naf holding on to his M4 as best he can. JT last seen B. He should be fine for this one. Okay, well, they just one round away from the double digits now. It's difficult to get too excited about anything at this stage of the game. I spoke too soon, Chad. I spoke way too soon. How's everybody? Yeah, oh, damn, the flash. You didn't speak too soon at all. Bloody hell, I See, got a you bit spoke nervous. right on time. Là đi qua. Yes. The next round, Nitro's only going to have, well, 4,400. He can get out an M4, he can get out a bit of Uto with the Kevlar. But one of the key factors for complexity on their CT side to at least get a few rounds was double AWPs. So if that's something we want to see from Liquid, it might not come out in the next round of play. What is it possible for... Oh, yeah, Naf's been dropped into the hands of the aforementioned AWPer. Grim could be victim to that Yakinda P250, the perfect weapon to finish. Safe from the nade, but during the obscured view, JT's caught. OC, he scavenges away Naf's rifle and puts it to good use. If they go and knock on the door of A right now, Nitro, well, this is a rifle that can be picked up here. Yeah, and just a whole lot of info. This round's scary. Nitro just blocked A, right? This is what I was bringing up here. He still had a smoke, so he's blocked A, and this is going to buy 20 seconds for Liquid to find out where they are. Rotate across the map. Now put these two rifles in better positions. This is not the way you'd want things to close down if you're complexity. I mean, they don't know it, right? But dropping down and charging into that B bomb site, they have no way of knowing. There's no one willing to take that gamble. I mean, yeah, Grim's got low HP. He's likely going to go first. They're running into the trap. Floppy. Maybe he can get some more. Lên 10. Still running in. With that AK he found, he's got armor behind it. Don't forget. Elite quả tầm dị đấy nhở? It's falling apart and he delivers. This does shut it down and they will extend and play out. But it is just 5 rounds. Just the 5 rounds required here to get us into OT. Now that was just a Liquid partial with a save rifle. Now the full guns will come out. It's going to be M4s aplenty. 4 silenced M4s. And Naf's going to be the man rocking BA4. Diffuse kits. I'm not seeing any of those right here. So there are the problems I was talking about, right? There is a buy. It's just not the best of. The util, it's there. But if we find ourselves in another post plan, maybe just another Liquid save. 5 kills, that's all that separates them from getting that one done. But maybe starting to feel the heat right now. Most definitely. Cool lineup from Halzok.
downstairs position to get Floppy in. Made clear. He will be able to call down. Liquid are expecting a big be something, and oh, a leash and Yakinda. Okay, well, that could be that. Yeah, it could be. It certainly could be. 15 đều luôn ông nhớ cẩn thận không nhỉ? Molly will deny that likely Floppy. Oh, actually, it's Halzard who connects. Nitro punished for taking a glance. They're deep in the center. He's not ready for it. Blindsided by Floppy now. Okay, what a recovery. Remember, no kid. There has to be the save. Well, you'd think so. You certainly would think so. Alicia's having a little bit of an investigation, but I think the hard part's been done. Chili beans, Floppy. That's enough. Util doesn't do too much. Still bomb, about half gone. Looking Wow. in the shots, getting uncomfortable now. It has to be Halzard. He needs one. And they're coming from. They have the smoke. Okay, two from Halzard. Still not enough time for Yakinda. He has to concede, but they do Giờ take vẫn it. làm 3. As an 11th is secured, and we talked about that run. This will be Thật. Highlighted smoke right there. Could have made a big difference, couldn't it? True. So, that time around, it feels like Liquid are playing that. Liquid the brain. Number 16 is found. Took a little longer than they would have liked, but Liquid. Ok, vào bo đi. Đúng kìa, còn một thằng ở ghi một ông Việt Nam thì ở bên phải kia rồi. Ông Việt Nam bị chết rồi. Còn thằng cờ tím. Ăn gì đấy? Chạy bo đi. Về lý gì cơ? Thấy AUG kìa. Còn một. Đúng một thằng nữa. Bọn này sẽ bị móc lốc. Lốc một. Bỏng. Trước mặt em thấy này, hôm nay qua du kích Messi 6 nết. Hết sạch nết rồi.
Reason. Hành vậy. Liên quả rốt tê. Like beer, man. Passive view tag. Chấm 3. Resort. Một game ban on record luôn. Development ban. Minimal wear luôn. Trước kia đấy. Jerry Brucky. Ai à, hôm nay làm full của combo Pandora bọc à? Hiệu trưởng Ren. BE spawn. Go. This being a 2-0 for FaZe. So the mind game got him, Kerrigan maybe got
had an edge before the game started. Yeah, right. That's all that experience coming out of him. But without further ado, this one's live, folks. Fours coming at it on Overpass. Their match pick. And we'll have to keep close eyes on Zorte. Our last head-to-head between these teams, he got a little bit quiet, to be honest. And I feel as though Fours were definitely leaning more so on performance. That's not something so far. Rain vẫn có mạng nữa. From connector, so all is good here for FaZe. They continue that initial. Nhảy thế mà nó vẫn bắn phát vào mặt. But I'm concerned for Rain the ác Force thật chứ. formula because of the fact that Result has been absent in the first 48 hours of this event. It's not the Result that kind of took them as far as they did in Pro League. It's not the Result that challenges Shalfie as role of top rifler. But at least the silver lining for Force is that Zorte has gone above and beyond. A Gush comes back and Zorte is now low, done and dealt with, looking like a CT-sided pistol here for FaZe. Great way to kick off the first map. Very much is. And yeah, Force will need every little inch here. So good interview as well from Zorte before the game started. I think the favorite part about it, well, first of all, Rookie ác thật. speaker, and obviously, you know, English not being his first language. Map này bọn nào pick ta? Foze pick. Fed pick núc. Pick map hộ nhau à? Pick map hộ nhau à? That's to say that, you know, he's accepting the praise, but he's also understanding that he wants to keep the rating the same way it is, and he has to elevate Williamson web, big web. versus FaZe. There's no question that he can. I think that's for sure. But really cool to, you know, sort of not be overrating himself. But we know how good he is. Can't get ahead of himself. Even after that victory yesterday versus Monty, we heard Jerry's words and just saying, you know, the classic, I feel like, Equal majors, luôn. one step at a time. One best of one, best of three at a time. Can't get ahead of themselves, but it is if they get to Legend stage. Then the competition kicks up a notch. Then we get to know if this, as Maniac painted it, is really the birth of a new star in Counter-Strike. Tôi cảm giác mic mấy ông off server này ổn đấy nhở? One more good CIS opper. Yeah, right. I mean, as a North American, like, how do you guys, like, where are these guys coming from? Yeah, no, with no, right? There's very Ui, gonna just rack up some easy ones. USP's out. 4 mạng. Brokey Jack's the ace, but Rain, that's somebody who, you know, while we can sit here and say that Zorte looks fantastic, doesn't get to play against the best. Zorte. Rain at a major. He is the best right now, yeah. Is there anything better than Rain at a major? You know, he's on around the, you know, 25+% opening kill attempts here for FaZe, one of the best can openers on sites. And I think that when we talk about Rain, we have to talk about Rain in the context of big events. When we talk about Rain at Antwerp, he was the MVP, and that could be after like a really dismal smaller event that preceding the big one. Still together when it matters the most. So not a problem for Rain. Consistency when it matters, not a problem for Rain. And because he's such a front-facing figure on the team, Kerrigan's stats aren't that good. His stats are so much more important as an opener for FaZe. They've got one of the most passive oppers of any tier 1 team. Brokey and Shiro, the two most passive oppers in terms of opening attempts. So really important that their two riflers that take the entries really do have a high percentage of 5v4s to start off rounds. And on top of that, Rain has just been, I mean, I think he's gone from, you know, just a really great, reliable entry to a very smart, you know, player in certain positions, like doing a lot with Cave on Ancient, to now, I mean, playing some really cerebral Counter-Strike on top of having great aim in these past couple of years. I feel like he's only going to power up further. They start stacking up in 59, so Ross will rob one back. Gets busted back by Result. Good sign for Result to be kicking it up a notch already. Kerrigan, whose individuals have been in question, if he can just get the jump on Jerry, right now with this time,
Shelby goes down easy. Khôn Shelby's chưa? so low on health that one single bullet will make a difference here. Shelby AK in hand, and Kerrigan doesn't know where he's at. Come on, Kerrigan. You don't need to best everybody. Oh, he does a good job here. He's locked off the rotation out, and they're looking to be a swing. Shalfie is wondering if he can put the bomb down. Kerrigan the other side of the map. One bullet anywhere on Shelby, and Kerrigan's got the 1v2 queued up. Làm gì có ốp mà tìm. Yeah, that's all. The trades were on Kerrigan the áp thật. after the 5v4 rain going down, but FaZe kept one going every single time, moments before death, one after another. So it ended up having to be a 1v2, but a great 1v2 it was. We might have been, I was thinking, how does he know for sure that Shalfie hasn't left the A site, and he might be realizing that there would definitely be footsteps just below him if he had left. And so maybe that's why he just went for the lock off. Either way, really smart there from Kerrigan. Jumps in for Forrest. Catching him along the wall. Nice and easy. Just deals with Jerry. P250 chase kills Robs. Stay up on an aisle. Brokey will deal with connector. Shot under pressure there. You get the response back from Zorte. So just leave. You know, you've clashed towards top mid, kills both ends. Just leave. Zote. Worst case, they grab some weapons. One of the things I like about fours on Overpass specifically is I think that this is one of the maps where they can show their strengths in their ability. Show their strengths in their ability to raise the skill floor. Okay, we talk about Jerry and Crad as the bottom pieces of this team. One, the in-game leader, and the other in Crad. Overpass specifically can get pretty good statistically for both of them. All right, we're going to be watching Crad down towards that B site at times, just kind of doing his own thing inside of short water. And I think that's why fours do have this comfort. Rookie bắn an toàn luôn mà. À, chưa. Well tethered and get the best out of two players who they otherwise don't need to rely on. Result also up there. I like some Forest propaganda here on Overpass because the map that's missing because they got out mind gamed in the veto was Ancient, and they're on something like a 10-map win streak on the map. And that's not one of the teams we're looking to be like, they're the best Ancient team in the world, but they've actually got one of the strongest streaks, including wins over Monty, Navi, Maus, lots of tier 1 victories here. Kerrigan ác thế. Nice swing. Kerrigan ác thế trời. Flanked by Twist, so it still goes down smoothly. Kerrigan is clean. He can eat the headshot with an AK-47. Instant headshot from Kerrigan. Because despite the fact that FaZe just picked up their Intel Grand Slam, Kerrigan has been quite quiet. Very quiet, I think, through the struggles of those last events. And if we're being entirely honest, no Canadian bias. If it's not for Twist going above and beyond, then maybe that Cloud9 finals doesn't get picked up. Who knows? But he obviously went into superstar mode to make that happen, while Kerrigan's struggles have been so consistent. Yeah, the Twists recently only okay as well. Definitely a lot. That one-off event, man. He said he did fully focus on winning. That's all he wanted. Yeah. And you can see it in his gameplay and in his performance. That's a Twist tweet after the exhaustion, but coming into the major and still So Kerrigan's taking heads off. He did it inside the A site. We're good. Shelby's gonna get already through frag grenade with his name on it. Qua được. Such a good job of countering. So they countered this lurk smoke by, first of all, nading spamming, and then throwing a late molly after 7 seconds have passed to make skill on the outside. That's a tactic shutdown. Roxy. Ui. Đẩy cái vào chân ạ. That's a leg. Yeah, gonna take Vãi Bill. Still a comfortable amount of util. Oh, there's massive pressure on the default right now. You can see Four is not liking that. I mean, they have decided to bail back. Shelby
tries to get into a corner, more nades land on him. I do like that they're working simultaneously on the other side of the map at this timing. They actually while maintaining some presence. Even smoking that molly out shows that there's somebody here. So Shalfie's sort of done his job. He can clock out. Attack comes towards A and FaZe. If there is a sliver of timing, they might not be worried about long in the way that they should be right now. But they have an op here ready. They have the 5v4. Players low on force. Some pieces shuffling as Kerrigan pushes out Monster. They're sort of worried about it, but not maybe as severely as they need to be. But they've got 3 rifles here. Bolstering this defense and down to the final 20 seconds. Utility indicative of the hit. Jerry low HP as bathrooms. What? The corner and Rain's gonna punish. Immovable inside bathrooms. Bomb taken down. They just want to Dorte off. He's got 1 health. He is done. Or not. Okay, no scope. Dying on, and it looks like he's actually to get away with this. Chance to peek. Denied. Nice. So 2 down from Zorte to keep an op, a silver lining if there will be anything offered in the Silver next lining. Solid defense yet again. It's always annoying to know that op's coming into the next round, even if it's a T-side op, and even if, you know, it's probably not. Em cười cái gì? Em làm gì đâu. Anh gửi nhờ cái link ấy mà. Có gì đâu. Big map mà bắn này thì đi rồi người anh em ơi. Big map mà chơi này dở rồi. Don't know if that was a actually because he was going to continue on too long. Timing and not alert them by smoking it, but he just took all the damage, didn't he? Is the answer. He will get that corner claimed. Hey, maybe there is still a timing here. Let's pay attention to this long player for a second. Even though Crad is low again, timings are more important than aim sometimes, so they're not ready for this. Dạ đây. Seems way. Crad locking in, gets a chance at both players, and he's definitely going to be occupied. Oh, but he doesn't catch. Toàn thương binh. Fallback. Jerry exchanging damage down towards B. He gets across. 1 bullet would have finished that. Về làm sao được? Toàn thương binh thôi. Yeah, eyes on Robs now. I mean, Robs is between them both. Enemies making a ton of sound. Ôi, rốt tò mò ạ. Zorte's gonna stuff it. And there's that up. Now he has to move that bomb up with him. Both his teammates. Bò thì khó rồi. So it still feels like Vẫn cứu được 3 thương binh. only has 26 health. This is not a comfortable one. It's made possible when the fat crab used that long play. And if Zorte's busy. Ôi, Crab vào xe làm gì trời? Bom đẹp thế rồi ạ. Still in this mix. Twist with 100 health, and we've got both CTs heading towards that dumpster. Yeah, they could speed up towards Optimus, knowing that player dead on the cross. Take their time for the moment. Sanfei. Sure that they clear. Bây giờ Zote phải đuổi ít một. Ok. Xe vào. Xe vào, xe vào. And Twist's front sight switches to the sniper so he can fall back and save. They call it quits, and Fours saving that off from the last round using crap through playground quick. Toàn thương binh nữa nào. Áp chưa kìa. 45 máu à? Đừng nên mất 45 máu. And then, of course, Crad taking this timing, running through long, you know, having a barely surviving through both mollies, but ultimately continued forward with the same plan. Just made sure, I guess, to wait so that there was no long push that could counter him when he didn't see any action. Got up close, and honestly, the fact that he stayed alive for that entire thing, even though he didn't get a kill until much later, was very impressive. So, I mean, when he crosses
between Long and Dice. One bullet whizzes by. That could have been the end of it. That could have been a completely different outcome. Just got phases. Ui. Mistake, but it's relatively Ui rồi. there will never be oh wow, what a spray. Leave it to Rops. Not only result down to Mấy a anh em corner, full but dây đục Jared này thì shot chết. from two sprays on the wall bang. Let me tell you right now, if when Twist starts going down con next round, Không ra nổi cái nối luôn. that he walks into that door blown open without a smoke. And that's just right now, so Ô kìa, Force trying to play cheeky, of course. That's who they are. Oh, Rops đục chết hai luôn. wall bang. Nasty. Ác chưa? Result in the back of con as well. And you see Force are just kind of trying to cheat all of these little timings when they can, but taking some overt risks in FaZe's eyes. These risks come with no reward. Down by 2 already. We've seen a couple of really late round A hits, but Rain's just floating around top bathrooms. cái gì đấy? Rob's still Nó inside. chào em à? Không, tôi kiểu là There's some không biết em uncertainty là in ai. the timings as to whether T's are close bathrooms, but 30 seconds and nobody's moving. Feels more like a save unless they get something like that. It could serve as an invitation, but do you want to run the risk of running in? Now, if that bomb was on the Anh chào Mona nhá. I was Hello thinking Mona. they might try to go for it, but they're really Dạo này lấy chồng thì ít xuất hiện quá em ơi. They knew the kill was Đùa đấy chứ tại công việc làm ăn buôn bán thế nào rồi em? It's just gonna be this three-piece save. Lấy chồng vào có khác gì không? Chia sẻ kinh nghiệm đi. FaZe will take the rest. This is gonna allow them to get Chia sẻ kinh nghiệm của which is huge. They came into this on sort of no money and một người đã có gia đình đi. utility, so this is a pretty big win for FaZe to keep the momentum going. Yeah, so already what we're seeing though is, you know, the fours are finding timings. You're seeing FaZe are aware. Dạo này bác toàn live vào giờ mẹ con cháu ngủ. aware of the thought that Chả xem fours được might á. be a little bit faster to get an advantage. And Tại căn bản là bị lệch giờ. Ơ, sort of has to go. thế là Mona có cháu rồi đấy hả Mona? If that means more optimized, that's something that Jerry has to think Thế là about. It doesn't feel hóa ra là có cháu rồi à? you know, the idea that they can Em chả thấy khác gì anh ạ, được thêm chân ô xin say vặt à? Được. À, chân ô xin say vặt là ai ấy, là chồng đấy hả? Hỏng rồi, chị em phụ nữ bây giờ thế này chết, ai dám lấy vợ nữa bây giờ. Tự nhiên lại cho chồng thành chân ô xin say vặt thế này thì all these wall bangs with his current khó luôn cho bọn anh ấy chứ. We've seen a round where the utility pressured Force back through Monster and one shell. Sân phây đấy mỗi round bắn một crosshair khác à? Right now, FaZe, you know, great age job. Chờ lắm rồi à? À đâu nãy là tâm của thằng Crash chứ nhỉ? Without even taking risks. Yeah, this one's kind of interesting too because they leave the door closed. They have Rops pushed up on short, and I think that Mấy thằng tay to này tâm toàn bắn tâm bé tí á. they get up con control. Reso đấy mọi người. 4-second rotation. Sắp đẻ đến nơi rồi nên dạo này mới im thế à? Going to lean heavily. Bảo sao tự nhiên chưa bao giờ thấy cô Mona gọi là đăng cái gì liên quan đến tình yêu cả, tự nhiên đùng cái cười, Didn't go all the way in. I felt a little comfortable after making it. hơi ngạc nhiên. Chào Mi Fan nha, hello em. Now the late smokes come down. It's getting Hello dangerous. mọi người. Passing another one back, allowing Brokey to face forward. Lap trắng chưa? Ô, lap trắng có backup à? Ăn được lên. Ui, Reso nó vẫn đổi được 2. Lại là 1v2 cho Carrigan. Ồ kìa. Reso này bắn ẩu đấy. May mà Zote nó vẫn đổi được ấy. Tại ham bắn hàng quá, tình yêu phải ẩn anh ạ. Quá là thế. Cái đợt mà Mona lấy chồng ấy anh hơi ngạc nhiên. Chưa bao giờ thấy tình yêu tình báo gì. Thế dạo này nhưng mà bán hàng kinh doanh tự do ở nhà như thế thì cũng chả phải ấy gì nhỉ, không phải nghỉ để gì. Nhưng mà tính ra nhiều người kiểu nhỏ nhỏ đây ở Mona mà có con nào chắc là có da có thịt hơn.
in terms of reacting to the right place at the right time. Reminds me a little bit of the Mahone zone breakdown. Mấy ông phết này toàn avatar Wibu, cái chơi Wibu. Mai SEA Games rồi, mai bọn anh 9 giờ đã phải dậy rehearsal rồi. Anh Cường mặc kệ mấy đứa xít đin bình bẩn trên page nhà anh. Tụi em fan Rabbit không ai làm thế. Hôm trước anh đăng cái bài, hôm đã đăng cái ảnh nhá, đăng cái ảnh chụp với cả thằng bò. Thế là hôm đầu tiên thì không thấy gì, tự nhiên hôm sau, hôm qua là đi đá bóng về. Đi đá bóng về thấy một đống thông báo, bật lên thấy toàn cái gì, các thể loại đòn ạ, chửi bới loạn xạ lên. Nhưng mà toàn mấy đứa trẻ con mà, chắc toàn mấy đứa trẻ con thôi mà, toàn dùng nick clone, có nick nào là nick thật đâu, toàn nick clone luôn. Anh có quan tâm đâu mà anh chả thèm rep ai ấy. Toàn nick vớ va vớ vẩn ạ, 1-2 bạn bè, xong rồi toàn xe mấy cái linh ta linh tinh, full clone. Anh không thèm rep luôn đấy nhá, cho chúng có cay chơi em ạ. Bao giờ đứa nào lấy nick chính vào comment thì mình nói chuyện sau. Mà chả hiểu sao tự nhiên ra được quả câu chuyện buồn cười vãi chưởng. Câu chuyện nội bộ của chúng nó tự nhiên bây giờ ở đâu ra mấy ông thêu dệt lên mấy câu chuyện nghe nó buồn cười thật ý. Xảy ác chưa? Zote 6-3. Nói chung là tầm này đấy anh thấy là nhiều thành tích quá, đôi khi cũng có nhiều cái tôi ấy. Bây giờ phải có một ai dung hòa được những cái tôi đấy cơ thì nó mới hòa hợp được. Bây giờ ai cũng thành tích rồi, ai cũng có thành tích, ai cũng có tiền rồi, nên là cái tôi cũng cao. Anh Ghe thì vẫn đang cố gắng dung hòa. Hôm trước anh xem vài cái clip của anh Ghe nói về câu chuyện ở DX, chưa biết thế nào, khó. Đấy là một người anh thật đấy, nhưng mà cũng hơi khó nói. Độ tuổi của player DX thì trẻ quá. Clone comment cùng 1 giờ thì nó chạy tool đó anh. Tụi em cũng chờ thông tin chính thức. Nhở. Đúng rồi, comment cùng 1 giờ thì phải, anh thấy toàn là một tiếng trước mà. Đúng rồi. Hôm ấy là hôm anh đi đá bóng, anh đá thì là 5 giờ anh bắt đầu anh đi đá. Thì lúc đấy là anh 7 rưỡi về. Thì thông báo tự nhiên nổ một đống thông báo, thế là toàn thấy tầm 1 tiếng trước, nghĩa là khoảng tầm 6 rưỡi lúc mà còn đang đá bóng ấy. Khoảng tầm 6 giờ 6 rưỡi. Dung hòa bằng giải tán anh ạ, còn anh Ghe với Rabbit thì còn tương lai. Nói chung là thật ra thì nó cũng nhiều phương án mà, chứ đâu nhất thiết phải là dung hòa thì là giải tán đâu. Giải tán thì khó quá. Bao nhiêu năm rồi Việt Nam mới có một team bắn hay như thế. Đang đỉnh cao thì lại có vấn đề nội bộ, là cảm giác ông bị phí đi ấy chứ. Bây giờ nói chung là một cách tối ưu nhất thì vẫn là dung hòa những cá nhân với nhau thôi. Chứ bây giờ giải tán thì nó là cái phương án gọi là cuối cùng rồi, thì không nói làm gì.
towards dumpster. He's going to continue to pump out damage, but Twist keeps him so preoccupied. The defuse comes through easy. At least getting a bomb plant, at least keeping one. Tương lai duy trì cái tên đế cơ. Like Thors were going to get away with, but it's just phase. Nói chung là đế thì trước này là Xavier, học viện Nam Blue có tài trợ thì là Dingo Xavier. Nói chung tên gốc thì vẫn là Xavier, nếu giải tán thì chắc là Thành nó về nó làm lại Xavier. Nhưng mà đấy là phương án cuối cùng rồi, phương án bất đắc dĩ rồi. Chắc là chả ai muốn đến cái phương án đấy cả. Ui. Rocky bắn quả ác chưa kìa. He came out of that step and was just splattered. And I feel like we just saw Brokey hit a shot similar. It wasn't as aggressive of a peak, but the pace of which he left click down. Góc này bình thường toàn bật 2 zoom, Rocky nó bật 1 zoom luôn. Đấy, 1 zoom không bao giờ bắn kịp góc này. Góc đấy là một góc nó xa quá rồi nên bắt buộc phải bật 2 zoom mới kịp phản xạ. Góc đấy là 1 zoom không bao giờ bắn kịp luôn. Ui. Flash của Tweet ở đâu ấy? Tweet ở dưới B mà nó flash ném ngược lên à? Rain cương, Rocky cũng cương, Rob thì ném bom thôi. Sao mà lên được? 5v3 này. Quả lên được thì quỷ. Ôi, lên bắn lỗi. Ôi, Rocky bắn lỗi. Ôi kìa, Resort cầm bom đi ra đây. Không đổi được thì khó. Resort làm sao mà đổi được. Đạn. Không được à. Tuyết bắn tay quả to đấy. Ác. Vẫn cứ là instant headshot. Rain 13 frag rồi, Rain giải này bắn kinh quá. 13 frag. Result ping 3 luôn mà. Ông ấy ngồi gần máy chủ à? Quỷ đấy. Rô cường chết luôn. Ui. Vãi cả build ở góc đấy, Rain đổi được 4 thì chịu rồi. 17 frag luôn. Ác chưa? Cậu ấy đổi 4 chịu rồi. 52% headshot. Ác mà. Hiệu trưởng Rain. He's just been so efficient with that A1S, and I've seen a couple of moments already this game where like he gets a 2K with the rifle, then has to swap out to the sidearm dies. This is just perfect in terms of ammunition usage. Yeah, you can't ask for more from him right now. I can't ask more from Result though. I think being 10 feet ahead of your teammates and jumping out the corner with the M4 when you've got pistols just right behind you, it didn't feel like the timing was that important. I don't know. I would have rather him trade out or at least given the pistols a better chance to trade maybe. But they gave Rain that 2 seconds to reset before the rest came. And Jote. Try to do with the second and third guy, not make the same mistake of running out. If only one of them had a rifle like Result did. Đi. Khó chịu chưa kìa. Brokey's not taking any time
lined up, he's clicking. And they don't stand a chance here. Completely mauled. The chairs can take it. Có tham ao rồi. Mapping bắn này chết. Mapping bắn này thì phô dây đi. 4 bomb plants, 4 fours in rounds they've lost. Openings have been found. Yeah. But always at a disadvantage first, it feels. With a little magic today, Force could have done a lot better in this half. It's not like they're that much worse right now, but I mean, it is FaZe playing extremely well. And when FaZe are playing extremely well, as Twist said, they are the favorite. And that's an important note for them in this major. Coming out of LCQ, of course, that could be a wake-up call if you want to call it that. I think Rio was a good enough wake-up call for FaZe, but now they've already shown that they've not really had struggles getting to this point in the challenger stage. But this half is almost gone here for Force. Maximum potential, 6 rounds, chance to play their score on this one. It's a good enough buy. I don't want to sit here and just huff coke. Forced to get a couple more rounds on this half. CT. I've seen the comebacks go quiet. Rocky cứ thích bắn một zoom mấy góc đấy ạ. Không bao giờ bắn kịp luôn. You said with a little more magic, you know, a little more luck in some moments, I would expect more of those to occur on the CT half. Nào. Lại đi qua quả smoke thì Rain nó làm cho 3 mặt bây giờ. Unless Rain gets another multi-kill, and then it feels like he himself would just win here on the Rain bắn A chắc quá. Actually studied a ton of FaZe. 169 AD. Vãi cả piu. So there's a ton to talk about in figuring out Ác what ma to thật. bring today. A few rounds away from that action. Rain up to the Run plate once away. again. He knows they're close. He can feel it. shadow advantage for Rain to play through the fire and stopped by Brokey. Nobody else can really jump and pounce just yet, so Brokey gets the good flag hit up from Bank. Tôi vào tay rồi. Drops 5-second push at the front of this A site, and this time it gets mowed down. This Ác time, thật. Fours mopped up. I ask you, how many times have we seen in the middle of a round a flash from FaZe not net them a kill, but net them positional dominance? Cho AK luôn. You need to rotate into something, whether it's Rain taking a peek on the outside of bathrooms, or getting into a better spot, or learning for sure what the site is going to be. that's gonna be hit. In this case, getting out of bank. FaZe's flashes have been so well placed. Feels to me as well as Chiếm không? just as many moments where we could maybe point at Fours, right? Getting those slight advantages have been phased. I mean, how many times has Rain played close bathrooms and there's no flash support in the corner? Too comfortable for them at moments. 18 and Ôi giời, pick map này hơi bất ngờ ấy. first 13 Phết rồi bắn pass hay vãi, good. For B. So Rain can get flanked in this spot. Of course, the ball has been weighted out. There's actually a chance for timing on this, but majority players here waiting on the right side. Sorte just missed it on Rain. I don't know though. It's a heavy stack outside B. Force can't even execute right now. Went for the triple nades on Kerrigan. Almost We enough to saw. kill. Deagle on result doesn't finish the job. The flank comes out from Rain. And with he is such he's going to continue to Jerry fully to come flanking behind him, calls that out. Twist adds in a wallbang to help, screwing over Fours every step of the way. Information is king. The call from Kerrigan for the setup is perfect in terms of the read. Force setting up for the B attack, and information. Check lại is shot này. is Kerrigan computer được check lại shot này. making the move to go downstairs to cut off the only that was open with no other players on A, but he did it just in time. Now FaZe are putting on the map. B13. And easy. FaZe on fire towards the tail end of this CT half. That's 11. Rain with another multi-kill. 20 frags already. Yeah, these are the protocols that we want to see. I mean, the main Rain bắn 20 mạng rồi. Ác quá. going south is when they look lazy, but this is the B stream. We could have a second. It's not.
It's an NA. We actually saw Good the first damn. map. Complexity had to stage a, well, they staged a fake comeback. They got some dignity rounds on Anubis, but I don't know about this one. This could be final moments here for Complexity in Paris. That's brutal. Team Liquid really making the most of a domestic run through the challenger stage now. Dispatched of Fluxo yesterday, despite that getting dangerously close. Really only tried this hard versus their own kin. What's going on? They're here to disappoint us in more ways than one. Final round of the 15 here for FaZe. A stellar CT side. Stellar CT side. Good geometry on that. Big brain. He's worked it out. Deep nade out of rain. Goes beyond the mark. Jerry. Finally the wall. Sau 14 round thì lần này Jerry mới đục chết ngược lại được Rob ở con đấy, con X. And some util pressure to keep connector can be cleared first and foremost. Stop it on your guard. We've had Brokey. We've had Rain nearby. Robs gets Lại đánh bài. to start this one, and fours are just going to use this as a chance to group themselves. Sai thằng mình. Brokey múa cột. The transition is twists now needed in the multi-kill. Just the efficient trading coming through from fours at the tail end 11-4. of this T-side. A T-side that could set them out to lock out FaZe. Mãi mới có một round But why not give Rain a đánh được ở bom B. Nãy giờ bò A đánh toàn chết thôi. His presence has been felt every step of the way. He'll kill Crab first. The kit already on him, and with that flash, he's going to drop one to the right. And Zorte to try and challenge. Mahone told us he can rifle. Close out the clutch. Little fade away as he crosses. Ô kìa. Figured this out. Oh, he's figured it out, and then some. A defeat on top. 1v3. Insult to Mấy ông vô dê ngáo rồi. Bắn vào đầu nhiều quá đần luôn rồi. Thật. Ai dạ, lại thế. Đấy là chim không? Chắc là mốt từ ngày xưa anh Toàn ấy. Ngồi xem giải chứ làm gì anh ơi. Ngồi xem mấy thằng fake clan bắn vào mồm mấy con vợ Forze này. 2-0 trước xong rồi. À đâu, bọn này thua trận đầu trước chứ, xong thắng 2 trận. Xong rồi thua phết. Có khi nào thua luôn đi về không nhở? Nhưng mà bọn này có trong cái pick em của mình ạ. Bọn này có trong cái pick em. Trời ơi. Không được, chúng mày không được thua.
Still a one and done essentially. Rain's still pouring. Mấy ông này vẫn đang chấm drop cái gì đây? Bây giờ drop nữa mà bây giờ cứ chấm drop. Ok, sao bên này đã đến thế này rồi? Just as Kerrigan has an inclination, he gets stripped. Chết mợ rồi. Then a Gush comes back. Grad is dead, and Rain from start to finish. Fantastic round yet again out of Rain. Đâu để xem nào. Cái pistol này nào. Đó bọn phết này là bắn kinh mà. Em đâu bảo bọn Forze này cơ. Em Forze này pick over pass sai lầm rồi. Pick Lan chủ động ban Ensign luôn mà. Ác thật. Các bản range lại bắn vào tay quá. 27 mạng đấy sao? 24 mạng. Phết với Monte team nào bắn tốt hơn á? Anh nghĩ là phết rồi. Monte nói gì nói, nó vẫn là một team mới ấy. Chỉ là những hiện tượng thôi. Chưa thể tạo ra được bất ngờ nhiều lắm. Có thể là ngựa ô của giải nhưng mà anh nghĩ là để có được thành tích thì chắc nó vẫn phải là face. Ui trời ơi, cầm khẩu đùa Beretta. Cầm khẩu đùa Beretta bắn này thì đi. Ui, tuyệt bắn của ghê đấy. Rain round nào cũng làm 3. Rain round nào cũng làm 3 thì mấy con Forze này khó thở luôn đi chứ. Xếp giáp ạ. Xếp làm sao được cái giáp này. Xếp làm sao được cái giáp này mà xếp. Món quà chính là trên nụ cười em tôi. Thế nên Liquid 2-0 rồi. Thế là Liquid cũng 2 đều. Thế bây giờ nếu như mà Liquid gặp Forze hoặc là Fake Clan ở 2 đều là mình chắc chắn đúng được cái pick em 5 thằng. Chuẩn chưa? Ôi. Bắn thế này thì đi. Pick overpass của chúng tôi. Hai đều bracket. OG thì cũng đi rồi. Như vậy thì hai đều bracket mình sẽ gặp ai đây?
Monte 2 đều, Liquid 2 đều. Trận tiếp theo vẫn đang phải đợi trận này. Đợi trận này xem là cái loạt 2 đều sẽ là ai. Loạt 2 đều là ngày mai bắn à. Hôm nay toàn trận giờ đẹp quá nhở. PUBG em ơi nhá. Được, nhưng mà đùa chứ em đang xem giải rồi Phở ơi. Em đang xem giải rồi, chắc là tầm được một thôi. Quên bắn chắc tay quá. Đêm chơi anh Phở ơi. Em đang xem giải mất rồi. Ui. Bắn P250 ác đạn nhở. Thế mà ban nãy cầm khẩu đùa Barretta bắn không chết ai. Dữ bịp. Kéo à. 15-3 cố kéo à. Cố kéo về cái gì đây? 12 round thắng liên tiếp để kéo về overtime á. Rồi bỏ đi. Phết clan có phải để đùa đâu mà. Kéo được 12 round liền. Trước Fake Clan thì chắc chỉ có Vitality làm được á. Nhưng mấy ông Foze này thì lâu húp. Tầm này bị bắn vào đầu nhiều quá là đang ngớ ngẩn luôn rồi. Nãy ở bên Fate này có thằng nào có khẩu AK headshot 4 sticker. Holo đẹp quá em piu. Còn nào nhỉ? Nãy Rob cầm đi mà. Kiểu kinh tế đấy nhá. Ó anh ơi, tầm này kinh tế cái gì? Có khi nào có khi nào 15 đều chăng? Chắc em nghĩ không được. Làm gì có phép màu đấy. Thua luôn đây này. Sân phơi lộ à? Cái khẩu AK của thằng nào nhỉ? Liệu có phải của Tweet không? Mấy ông phết này toàn private. Toàn private profile đây. Không xem được. Dignitas đấy, Dignitas Holo. AK headshot 4 Dignitas Holo đẹp vãi view. Thằng súp. Thằng bắn chua. Thằng tí đau bụng. Ui ôi quả net. Private thì vẫn report được mà anh Toán. Chứ có phải là private thì không report được đâu. Vậy. Đây rồi. Private thì vẫn report được mà. À. Nhưng có phải là private là không report được đâu. Chả qua chúng nó giấu đồ thôi. Chúng nó giấu đồ thôi. Nhiều đồ đẹp quá. Private đi cho đỡ bị soi ấy mà. Không tí rửa cái cốc đi, lấy cốc mà ấy nhá. Nước nhá. They don't have a spotless record on the map overall, but not exactly sure that that's going to matter. Exactly. Coming into this event. Nhưng mà không bay được invent em ơi là như nào anh? Bay được hay không liên quan gì đâu. Nếu mà bị vác ấy là invent cũng đi mà. Chả qua chúng nó private để đỡ bị soi thôi. Nhưng nếu mà nick đi thì private nó chả giải quyết vấn đề gì. Private nó chỉ là không cho người khác xem chứ làm gì liên quan gì đến việc là invent có bay hay không thôi.
and still no opening at this B site, no success, no breakthrough. Cửa rạp. Crab's gonna catch Robs to really take all of this one away from Ông nào ở trong six at the very least. friend của mình mà lại chơi mấy quả Apex Legends, Every step of the Apex Legends in 2023, thậm chí sắp sang 2024 chơi Apex Legends. spectacular game already. 30 Quỷ. kills. Yeah, with a player, with him playing the way he is right now, it's like one round where he manages the 3K entry, and it's it. So they've Just got waiting for it. yeah, exactly. Kind of what this feels like. It's the Rain 30 bomb waiting room. Rửa đi không lấy cho mình cốc nước Getting đi. into this game, you know, Zorte could be the other answer right now. Ủa trắng quá, trắng quá. Too late. Up on the playground. Gets around the corner. Playground. Rain doesn't find the trade. No, he just finds a grenade with his name on it. Zoti. A second frag finds him. Then we get the op pick, and just like last Sick. round when they only had pistols, this is Forrest coming out swinging. Yeah, two huge counters towards A with the op in the right position. Solo B, solo B. Solo B. Good. Resalt spot's gonna catch one off guard. FaZe could try to force the issue by just running into B. Of course, Jerry's been quite the nuisance, either locking Solo out B thua 4v2 luôn không? right, or now in this case locking in. There's no one. They're starting to get now into the back of pit in the usual positions. This will be more than difficult. FaZe only has a single flash on twist to try to scale. Còn lâu rồi mới ra. Jerry doesn't have to give them an opportunity to move a muscle. San phê. Squeeze, and sure enough, Có khi nào 15 đều? Shelfie double to close the doors. 15 đều thì quỷ quá. Getting closer to Quỷ dị quá. Dignity here, at least in the first map. Rain bắn 29 frag rồi đấy. Cardigan này. The other until we cross that sort of double digits mark. Then thinking Cardigan không chơi game nữa thì chịu đấy. now thinking about dignity. And like you said, strong CT sides. Tính ra cái logo của bọn Foze này đẹp nhỉ anh em nhỉ? FaZe coming in, no Trông kiểu thần thoại Hy Lạp vãi build. smokes actually. What's the plan? Ôi giời ơi bút kìa. Hay da, ăn miếng trả miếng luôn à? Đục ác chưa? law of averages. Shoot enough bullets, you will be rewarded. Mấy ông này bình luận ở hội trường mở anh em ạ. Đây là ồn vãi. Why does it feel to me like when he Giờ Nico Pilot team nào rồi anh á? G2 anh nghe. Chúng nó đang mạnh như rồng ấy. Vừa 3-0 ở Challenger không? they'll wait for him in the second. Chúng nó đang mạnh lắm anh nghe. Như rồng như phượng luôn. The classic group pistols inside. Kề góc hẹp chưa? Lại gặp tốt. Plus util, plus smoke. Ui, Numbers continue to dwindle. bổ Aki bắn ác. Eagle finds a mark. Looking to be picked back. Ui, Shelfie controls it all. Deagle Clan. Kill. Deagle Clan với chúng tôi. But then Crab comes through to close it. 5 in a row out of Force, finding themselves on fire. Their 7th round back. Nice cosmetic victory here for Rain to get to 30 this early. 15-8. But overall, yeah, the CT Ew. setups are Ây da. looking solid right now for Fours. Answers for everything. Not looking scared in the anti-ecos. And not looking uncomfortable even despite Trời ơi, có gì nice thêm shots coming their direction. So Hiroshima. what's the plan with Player duy nhất anh thích á? it- Nhưng mà anh thích thằng Nico ở điểm nào? Cái điểm ấy nó bắn hay à? Tay to hay như nào? right half of Có thể thích vì sao ấy. Nhưng mà nói chung là Nico bây giờ thì ai cũng thích. Bắn tay to. Xong rồi cũng khôn nữa. Nhưng mà bây giờ thích thì em thích Monesi hơn anh ấy. Xem cái movement của thằng Monesi nó perfect hơn. Chứ Nico chưa đủ đến cái tầm đấy. Nico lại êm hay thật. Nhưng mà em thích sự hoàn hảo cơ. Monesi thế hệ mới này, anh phải nhìn nó kiểu những cái thằng mà nó chơi KZ nhiều ấy.
Nó nhảy với cả cái movement của nó trông nó mượt. Thì thằng Monesi nó binh chi linh hơn thằng Nico ở cái điểm đấy. From 500 with love à? Chào mấy anh em đặt Trần Vũ nhá. Thôi phết ơi, endgame đi cái. Lên 15 rồi cứ cợt nhả tí lại vào overtime bây giờ. Xong rồi lúc ấy lại bảo là tại tôi. Lúc ấy lại bảo là tại tôi xem. Trời ơi. End đi thôi. Còn đồ này. Pop flash vào luôn à? Một flash vào luôn rồi. Vào luôn thì đi luôn. Vào luôn thì tầm này chỉ có vào song thôi. Đục vào mặt rồi. Cardigan đi. Rocky chạy nhanh. Trời. Cửa rạt. Click áp. Không deny được khẩu họp này, round sau trông cũng hơi nguy hiểm đấy nhá. Không deny được khẩu họp này là hơi dở đấy. Ô, anh Remy này. Em chào anh Remy nhá. Anh Remy đang sang cam để vi hành với cả mấy anh em mà anh. Sang này có làm tí gọi là poker tournament không nhỉ? Sang cam mà vào sòng với cả anh Nora nữa thì thôi. Binh chi linh. Đấy. Kiểu movement như vậy trông nó mãn cái đôi nhãn này anh em. Nhưng thằng Monesi trông nó vẫn mượt hơn mấy thằng này. Đấy, cái góc ngắm ở A-Long này chắc chắn phải bật 2 zoom luôn. Bật một zoom không bao giờ bắn kịp. Hứa anh em như vậy luôn. Nhá này 2 zoom chắc chắn chết. Đâu anh ngủ quên nên làm ở nhà rồi á. Ơ thật á? Vãi trưởng ạ. Thật hay đùa đấy anh Remy. Lúc nãy em thấy anh chụp cái ảnh hay là cái story gì ấy mà bảo là thôi tha đi ấy. Vãi view nhưng mà anh ngủ quên thật á? Ngủ quên xong ở nhà thì lú luôn đấy. Nam Anh 2.0 hả anh? Hay chưa? Kêu góc hẹp ác chưa? Bên đấy có Nam Anh với anh Nora đi ăn Happy Pizza à? Và món đấy nó lại là khoái khẩu của anh Nora với cả anh Nam Anh luôn đấy chứ. Anh Ben trước hình như cũng ăn đấy sao? Anh ở nhà thật á? Thế làm online hả anh? Dã man. Quên bao giờ không? Nhắc đến vụ ngủ quên lại nhớ Nam Anh mấy quả ngủ quên. Cả thằng Tommy nữa. Vãi trưởng thật. Ông chưa chắc đã phải bán đâu anh, từ từ. Thật ra là nãy giờ bọn Foze này nó bắn cũng hay mà, chứ không phải là không. Bọn này tay to cực. Nhìn thế thôi không dễ ăn chúng nó đâu. Chả qua là bên T nó lên được có 3 round. Nhưng mà làm online thì làm kiểu gì anh em? Tại vì là em nhớ là mấy cái feed mà anh em bắn về ấy là bên VPT làm mà. Thì bên đấy thì có anh Ben với cả anh Na rồi còn đâu. Để làm online thì chả lẽ bật remote lên để làm á. Nghe nó hơi sai. Zote. Một góc kê ngắm đẹp của Zote. Nhưng đây lại là một round đấu mà Foze lại chỉ có 2 người ở tại bom B mà thôi. Liệu là đủ hay không đây? Hai người. Một số lượng nhân sự hơi ít ở tại bom B. Có lẽ là nên kêu gọi sự hỗ trợ thì hơn. Chỉ cần một tiếng bật scope của Zote ở tại khu vực ABC thôi thì sẽ lộ ra. Bom A đã được đẩy bởi Jerry. Và các thành viên của Foze họ đang trả hết đồ ra để có thể buy time. Một smoke heaven. Set bài khu bom B rồi.
Vì sao chủ động quay mặt để tránh quả flash này. Đối phương đã đi qua. Nhưng trước đó Rain vẫn đổi một và Risa bắn hơi lỗi skill. Rocky cũng có được cái mạng của Krat. Nhưng đang có móc Bilong. Một quả nét tốt. Rocky nằm rồi. Chỉ còn ông già Kerrigan mà thôi. In-game leader 43 HP quyết định móc lên trên khu vực tunnel. Nhưng mà đối phương sẽ đoán ra được thôi. Đoán ra không? Đoán ra. Không đoán ra. Nhưng Kerrigan bắn lỗi skill. Và đó là rào thắng thứ 11 dành cho Forze. Clan đang chơi như mơ ngủ vậy. 15-11 rồi. Thật không thể tin nổi. Quét đang làm cái gì vậy? Tỷ số là 15-3. Và giờ thì là 15-11. Liệu có khi nào mà thành 15 đều hay không đây? Khi đó thì mọi ánh nhìn sẽ lại hướng về tôi. Anh làm in game thì làm ở đâu cũng được á, nghĩa là làm mấy cái về HUD đấy, các thứ đấy anh. Phải không vậy? Ui, lịch tốt tới từ Zote. Có vẻ như sẽ có một cuộc comeback tới từ Forze. Chúng ta không rõ tỷ số sẽ là bao nhiêu, nhưng mà họ đang có một cú run tuyệt vời. Với 8 round thắng liên tiếp rồi. Tiếp tục là những tiếng quân bang tốt. Lợi thế về người vẫn đang dành cho Forze. Và cả lợi thế ở bên phía Cityside cũng như là về lượng trang bị nữa. Và Kerrigan quyết định kêu gọi những người đồng đội của mình về để đánh bom B. Khi mà Kerrigan đã nằm xuống rồi, lượng bom còn lại không nhiều. Vứt bom dành cho Rain. 2 smoke 2 lửa. Lượng bom min trả ngược lại tại khu vực cống monster này đang khiến cho Clan gặp rất nhiều sự khó chịu ở đây. Tuyết có 1, không thể có 2. Đây là một quả smoke cực kỳ khó chịu, nhưng đó là game sense tốt của Rain. Có vẻ như là đủ 11 round rồi. Nên là Clan thì họ... Ôi, đây làm gì vậy? Rocky. Và đó là 12 dành cho Forze. Clan đang mơ ngủ. Họ đang ngủ quên trên chiến thắng rồi. Không thể tin nổi. Rất có thể sẽ là 15 đều. Tinh thần của Forze đang lên rất cao. Lượng adrenaline đang bơm vào máu của họ là cực kỳ nhiều sau từng round thi đấu. Mặc dù Rain đã bắn tới 32 frag, nhưng Tuyết, Drop cùng với Kerrigan vẫn chưa thể chạm được đầu 2. Tuyết thì không nói rồi. Tuyết ở đây là thích ăn thịt kho, nên là có vẻ như là sức khỏe cũng đã yếu đi phần nào đó. Kerrigan thì vẫn vậy thôi. Thi đấu với vai trò thủ lĩnh tinh thần cùng với mồm là chính thôi. Cũng như là những chiến thuật mà anh ấy đóng góp được. Rob cũng đang không có một trận thi đấu như ý muốn. 13, 4, 19 là số frag của Rob. Một smoke belong sớm tới từ vị trí của Safei. Mid sẽ tiếp tục có những quả nết rất khó chịu tới từ Krat ở đây. Và đó là 29 HP của Rocky đã phải ra đi rồi. Vẫn quyết định bắn cường skill khi mà quả smoke ở mid này nó còn hiệu lực. Thì sau khi tan đi thì Krat sẽ phải lùi thôi. Solo A trong round thi đấu này, nhưng mà bom B thì cũng không làm được gì quá nhiều dành cho Forze. Họ cũng không đẩy được ở khu B shot. Và theo thời gian thì đương nhiên là phải có người back về rồi. Đó là Sanfei. Một flash để check A-long. Tìm work tốt tới từ Forze. Và thêm cả vị trí của Jerry cũng đã về cùng bom A. Nhưng mà có thể thấy lực lượng bom min còn lại của Clan thì không nhiều. Chỉ đủ để ném một tơn thôi. 2 smoke 3 flash. Cần phải làm một cái bài đánh nó gọi là ngắn gọn tới từ Clan thôi.
đã clear được B-shot rồi. Nhưng đó là một cái timing tốt và một nửa số lượng bom đã rơi. Đây là một trái smoke để che đi khu vực ABC tới từ vị trí của Broky. Còn bây giờ thì back A back A tầm này thì vào song đó, vào song rồi. Back A thì vào song. Hơi đáng tiếc chỉ bắn được người yếu máu thôi nhưng mà không sao cả. Ok, lại đảo một lần nữa. Wow. Đảo như giang lạp. Không có một quỹ đạo gì cố định ở đây cả, nhưng đó sẽ là một quả nết đau. Một quả nết cực kỳ đau tới từ Safei. 3v2 liệu có cứu được quả bom này hay không đây, khi mà đã có 2 thương binh bên phía Fake Clan, nhưng Rob nói rằng không. Safei 1v3 nhảy check. Đối phương chọn cho mình một phương án cường skill đùa pick, triple pick. Tuyết là người khỏe máu đã đi rồi nhưng mà thời gian sẽ không là đủ nữa đâu. Không còn thời gian để Safei có thể làm điều gì nữa. Và đó là 16-12. Một tiếng libero với một quỹ đạo gần như không thể đoán trước được tới từ Fake Clan. Và họ có được một tỷ lệ, đúng hơn là một chiến thắng 16-12. The most valuable trong trận thi đấu này dành cho Rob với 5 MVP. Và sau cùng thì Fake Clan vẫn là đội tuyển có cho mình một chiến thắng. Trận thi đấu cùng giờ thì Liquid đã đánh bại Complexity một cách cực kỳ là dễ dàng với tỷ số 2-0 chung cuộc rồi tại cặp BO3 đó. Và như vậy thì cái pick em của tôi 1 tới từ Fluso đúng, N3 không đúng, G23 không đúng. Trận này thì Fake Clan hoặc là Foze sẽ đúng. Nghĩa là 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Chắc chắn là tôi sẽ đúng ít nhất là 4 rồi. Bây giờ thì Liquid cũng vừa chiến thắng rồi thì nghĩa là họ sẽ 2 đều. Và cả Foze cũng 2 đều. Thì chỉ cần 2 ông tướng này thôi. Một trong 2 ông tướng này là được. Một trong 2 ông tướng này mà vào vòng trong nữa thì cái pick em của tôi nó sẽ là bú. Dễ chưa? Không thể tin được. Màu Z03 Rio Major họ bắn như quỷ, họ bắn như rồng như phượng, nhưng mà họ lừa. Sang đến kỳ Major cuối cùng của CSGO thì màu Z họ không còn duy trì được phong độ cũng như là sự tập trung nữa. Những giọt nước mắt đã rơi, nhưng nó không giải quyết nhiều điều dành cho màu. Thay vào đó thì họ vẫn phải về nước và đến với cả vòng đấu The Airport một cách cực kỳ đáng tiếc. G2 thì dễ dàng rồi. Ban đầu tôi để G2 ở cái O30 này, nhưng mà sau đó thì chuyện gì tới cũng đã tới. Tôi hơi rén nên là tôi để nip lên đây. Yeah, exactly. The last round was the chess match between Jerry and Kerrigan that I was talking about. We can probably just jump right into it if we have it. Liquid chúng ta vẫn chưa thể biết rằng họ sẽ gặp ai. Tạm thời ở cái nhánh 2 đều này thì đang có Gamer Legion, một đối thủ cực kỳ khó chịu. Thua 2 trận đầu trước Complexity cùng bây giờ Mongo. Nhưng mà sau đó thì họ thắng 2-0 trước Mau và thắng 2-1 trước OG. Liquid cũng vậy, cũng thua 2 trận trước Apex cùng với cả Foze. Nhưng mà sau đó thì họ đánh bại Fluso với Complexity, cũng khá là trong vành thôi. Còn Monte thì sao đây? Monte trận đầu thua Fake Clan, một cái trận thua mà tôi nghĩ là cực kỳ đáng tiếc với cái tỷ số 16-14, mặc dù là họ đã chơi rất hay ở cái map Ensign đó rồi. Sau đó thì Fluso, một cái chiến thắng mà gần như ai cũng có thể đoán trước được, khi mà cái đẳng cấp của Monte nó vượt trội hoàn toàn so với cả Fluso. Còn để thua Foze thì cũng không có gì quá là ngạc nhiên cả. Foze vẫn là một đội tuyển chơi hay hơn. Nói gì nói, Monte cũng là một team mới. Họ mới mix lại với nhau một khoảng thời gian chưa quá là lâu. Còn Foze thì họ đã chơi cùng với nhau rất lâu rồi, rất nhiều những giải thi đấu lớn rồi.
Và sau đó thì giờ Mongo cũng phải chịu chung số phận khi mà Monte có một chiến thắng 2-0 ở trận thi đấu này. Sẽ là trận thi đấu cuối cùng để xem là đội tuyển nào sẽ có được một cái hệ số 2 đều. Bây giờ đẹp nhất cái pick em này của tôi là Liquid gặp luôn một trong hai ông này. Liquid gặp luôn một trong hai ông này, Fake Clan hoặc là Foze. Thì tôi không thể thua được nữa rồi, chắc chắn là thắng. Còn nếu mà kịch bản mà nó xấu hơn một tí thì Liquid có thể gặp Gamer Legion hoặc là Monte. Còn đội thua trong trận này là Fake Clan hoặc là Foze thì cũng sẽ gặp một trong hai ông vừa rồi mà tôi đã nhắc tên. Thì cái trường hợp đấy xảy ra mà cả hai team mà tôi chọn thua thì nghe nó hơi vô lý. Giờ em về làm bên nào rồi? Em đang là free agent thôi anh Toàn này. Freelance nhé. Freelancer. Nói trắng ra là thất nghiệp anh ạ. Nói trắng ra nó là thất nghiệp. Rain trận vừa rồi bắn kinh thế rồi đấy. Map 2 chúng ta sẽ có gì đây? Chúng ta sẽ có gì ở map 2 nhỉ? Chúng ta sẽ có đó là map thi đấu đờ núc được pick bởi Fake Clan. Họ đã thắng ở map pick của đối phương rồi. Thì bây giờ liệu có khi nào mà họ mà họ lại tặng cho đối phương cái map pick của mình hay không đây? The Nook là một map cũng cực kỳ là khó đoán nữa. Rất khó để đoán được là cái map thi đấu The Nook này nó sẽ có được một cái kịch bản như thế nào. Handicap trận thi đấu này Fake Clan trừ 3,5. Thì tôi nghĩ rằng là một cái tỷ số nó gọi là overtime nó sẽ là đẹp. The Nook 50% tỷ lệ thắng tới từ Fake Clan sau 8 map thi đấu. Còn với các thành viên bên phía của Foze thì là 57% sau 7 map đầu. Gần đây nhất Foze thắng được 16-14 trước Liquid. Mặc dù ở The Nook thì Liquid chưa bao giờ là một map mạnh cả. Nhưng Foze vẫn phải cực kỳ là vất vả. Trong khi đó thì Fake Clan họ thua trước NC với tỷ số là 16-13. Đó cũng là trận thua mà đã khiến cho Fake Clan đánh mất cái hệ số 3-0 của mình. Họ thắng trước Pain Gaming với tỷ số là 16-12. Pain khoảng thời gian gần đây cũng đang là một đội tuyển mà chơi rất hay. Tuy nhiên thì ở tại kỳ IEM Rio 2023, Fake Clan lại thua trước Furia với tỷ số là 13-16. Đang có những sự đối lập về mặt logic ở đây. Họ thua trước cả Mau ở Major với tỷ số là 16-8. Nhưng họ vẫn tự tin pick trước các thành viên bên phía của Foze. Khá là dị. Khá là dị. Tỷ lệ thắng ở bên phía T-side của Fake Clan là 49,1%. Nhìn chung với Foze bắn map này khá ok, tôi nghĩ là như vậy. Khá là ok luôn đấy.
Fake clan. Nếu như Fake clan pick cái này thì Foze họ sẽ được bắn ở bên phía City side trước. Chắc chắn là như vậy rồi. Đó là một cái lợi thế khá là lớn dành cho Foze. Vậy thì suy ra là chúng ta sẽ phải làm gì đây? Okay, man. Thì nữa còn phải ngồi lắp cái phông xanh nữa để mai test ạ. Phải Oshima rồi đấy chứ. Món quà chính là trên nụ cười em tôi. Thế nên la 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 la. Factory nail. Làm cái gì đây? Nói rồi. Khi anh đi làm bác sĩ được ấy chứ. Nhìn về những thứ em ăn anh hoàn toàn có thể biết được là em có thể đau bụng hay không. Ai bảo cơ. Nói không nghe cơ.
Slanson. Tôi ra phớt à? Tôi xem tạm tí cũng được. And JL builds upon it as well. The damage inflicted the round one. Hard's out, just going to be galloping around. I want to start setting the scene for the next round of play here. So I just referenced the Brazzy Party match that Payne had against Cloud9 and their pistol on the CT. Exactly what they did here against Apex. Well, early on in that Cloud9, Ồ, chịu chưa kìa. and what they did was, I call this the G2. G2 the first, they send... Ôi kìa, bên kia bắn rồi á. Sao đã bắn rồi Bru. Drops bomb. He knows that they could double back through Squeaky as they'd already pushed out, and his teammate drops wrapping outside. Yes. We've got Crad locking him in. Seems very Ui. It's a long route in action. But whoa, God, you go back to the win. Crad bắn quả vãi cả. Ây. Ây luôn. Vãi trưởng. Big ZZ. Never ever shoot below the neck. Beautiful round from Twist, scaling towards that opposite bend and then all the way to the back of the site. Big đổi sang cho mình với combo nó gọi là đen trắng luôn à? Mua đen trắng giống của Hunter à? Bayonet Black Spear luôn. Viên Scout bịp à? Viên Scout thì trừ có bao nhiêu? Trừ có 31 máu này kìa. Chắc là phải vào tường. Ui, khẩu AK của Quýt đẹp thế. Vulcan Stat chắc 4 sticker Titan Holo. Oh my god. Ôi CZ. Ui. Result rồi, tay to vãi. Check không? Không check ạ. Không check quả vô duyên đấy. Phải check chứ. Create some uncertainty, double back into the A site, play the trade train, walk away with the conversion and the 2-0 start. Yes, and the attack, you know, falls with results, not catching Kerrigan, who was in the most vulnerable spot. Tay to ác. Here's an extra. Freebies. Good upgrades, good damage here for Force. Perhaps a favorable stat so far here for FaZe Clan. Anh em thích xem tay dài không? Tôi để tay nó dài ra nhé, xem cho nó ác nhé. Xem cho nó điệu nghệ nhé anh em nhé. Mặt nhau thế như nào? Sao lại mặt nhau kìa? Mà thật đấy chứ, mặt anh nó hình như nó nhàu từ ngày xưa rồi hay sao? Vẫn là bài đấy, nhưng lần này Ruin là người đi đầu. Nhìn là mồm. Có.
khó rồi. Rộp nhà khó chịu chưa? And expect him to tear them up when they're not equipped for the situation. 3-0 start, nice and comfy. Yeah, Robs hates cardio. That's why I relate to him so much. Toàn nói thế chết em. Sat inside lobby doing squats. Các bạn ở nhà lười vớt tóc các thứ lên lắm anh em ạ. On for an Để cái này thôi. performance. Maybe. Yeah, he's right now in that territory, and with FaZe, the MVP Necrofoot. because if Rain could win it at Antwerp, I mean that speaks volumes, right? Mặc dù là ở Forge nhưng mà after Kerrigan, sort of the tinh thần với cả average performer in terms of đầu óc lại hướng về G2 à? MVP performance. Gắn toàn sticker của G2. But Rob's flying start here in challenger stage, most recent. Thôi round sau chắc là vứt scout rồi. Mua ốp lên và bắn em ơi. Rốt về tweet bắn thế kia thì vào Legion bắn thôi á. Cái gì? Trời ơi. Map trước ở chốc lòi kèn ra hai ông thần đấy. Rain gánh sệ cả dái ra đấy em ơi. Rain bắn hơn 30 frag mới gánh được hai ông thần đấy. Map này tweet mới bắt đầu chơi game mà. Nhưng mà quả round piston nó đã làm 5 rồi. Ôi ôi Broky. Thôi xong rồi. Chết rồi. Ô, còn nết lỗi ạ. Còn nết bay ra trước cái thùng đấy. Thành ra là còn Broky nó không phải nhận đam. 4 máu cầm ốp chả khác gì lắm. Có khi vẫn có mạng. Kerrigan làm gì đây? Chắc là lên đánh bài à? Nào. Ôi kìa, mắt mờ anh ơi. Phá rồi anh lại phá tiếp. Nào leo trèo thôi. Ăn vết nào. Ok. Chắc là lửa mái nhà hát thôi. Lửa mái nhà hát thôi chứ nhở. That's something that definitely lends Force a needed helping hand. Nào ném thôi. Một smoke mini. Ui có smoke. Thao ném vào smoke lỗi như rốt hay sao ấy. Nhưng mà grab đẩy rồi, 2 đẩy ram mất rồi. Còn mỗi Kerrigan thôi. Hai thằng kia đẩy ram nhanh quá. Kerrigan đấu tay thì không lại được mấy thằng này. Ném quả bài nhưng mà ăn quả đẩy ram tham minh đấy. Ác chưa? Nhờn với chúng nó à? Came to that control. Here's another shot from Zorti that's quick and easy, and I think that's again the biggest compliment that we can give him. You know, he's brilliant when it comes to the flicks, but most of his counters so exposed, positionally looking extremely sharp. Great to have another emergent storyline from a team like Ford. Last year into this year. Have made some magical things happen on Nuke. I'm expecting that this map will be no different. Guys here on Zorte looking for an opportunity, spotting a couple. Spokes don't mean anything by themselves. Kerrigan speeding up. Jerry will calm that. How many more behind it? He doesn't want to get cut off on a drop from the top of mini. Has to be sparse, conservative with his ammo. Sorte concerned with the same thing, but that's why Krad. Lại là Rain à? And Shelfie drops the fire, falls back. A lot of things that could go well, a lot of things that could go wrong here for Force. This is so interesting. I mean, look at the spread right now. I mean, they did some lower pressure when Spores are spotting it. They have outside being a potential to go. Tuyết trận này đang vào tay nhá. 8-0-1 rồi. Ôi rồi ôi, ông Zote bắn viên ốp. Zote bắn của viên ốp này thì khó luôn đấy chứ.
Great Molotov timing over towards Looking up for Jerry to come in with one. Trade is there from Crad. All that's left is Shalfie, and he's nowhere to be found. So sure enough, they squeeze it into this A site. Welcome to the jungle. One more chance, one last attempt to slow down. Safi ấy, có mấy quả đồ vãi bêu. No multis there for Force to make up for the openings won by FaZe. And yeah, you got Ôi, X-Ray Factory New luôn. from back of the site. Amphibious, Minimalware, Crimson Grimono, Minimalware, này toàn hàng tuyển thôi. Đi rớt 2 Dra Factory New. Con này có phải Emerald không ấy? Phase 4 thôi. Ác chưa? You take a bet on him every time you spectate, for sure, based on what we've seen so far. Akihabara accept. For the Forest clan. Ui. Sophie đồ tuyển thế. Yeah, disappointing start though for Force. Definitely. Yeah, this is Đồ này ác đạn thật chứ. They've had chances. This is everything on the line. Spot in Legends. M4 welcome to the jungle của nó đâu rồi? To go forward to the Legend spot. Most people have them. Even with the struggles at the Copenhagen RMR, they go to Rio. They show Factory New, ác thật. They warm up. They get here. Đồ tuyển luôn ạ. And just for the level of competition that Đồ toàn đồ mắc binh à. In a Legend stage. The success story that is G2-3-0, the success story of ENCE causing the upset against FaZe in a close match, it means that competition is coming to those that think they're safe in the Legend stage. And we know it's actually valuable to be able to warm up with some of these games. No doubt. These are the only officials leading up to the stage. Thì xem rốt mà trèo. Ôi tràn A luôn đấy. Không được, không được, không được. Không bắn láo được, không bắn láo được. Từ từ thôi, mấy thằng Fuze này tay nó to lắm. Đừng có bắn láo với nó. Rain bắn tâm giống tôi này anh em. San Fei. In this moment, you know, it's not a full-on A attack coming out. They've squeezed for a little bit of control. We've got Rain back mini, that's something. But they don't have that much information, and two trades come down in favor of the defenders. Đấy rồi đấy. Roki doesn't find the timing. Nhả cái outside luôn à? Force can kind of rest easy. Nên là Rain xuống B được. Nhưng mà JTK ở dưới rồi, JTK thẳng rồi. A crossover pass. 40 seconds, options become limited. Mình nghĩ quả thằng Rain chết rồi. UT nó kê đẹp quá à. Cái gì nè? Safe này. Safe năm nay mới 20 tuổi anh em ạ. Mà quả kho đồ của nó chắc phải triệu đô. Vãi ở cứt. Không đến. Nhưng mà 20 tuổi. Em thấy quả làm game thủ CSGO được không? Vua của mọi nghề. Bọn pro player của game khác em sắp có tuổi rồi đấy. Sắp có tuổi mà như thế rồi đấy. Toàn nhà kinh tế đại tài đó. 20 tuổi cầm của kho đồ. Nó gọi là mắc bèo. Sợ thật. Anh đi GoPro đây. Đặc biệt. Bọn pro nó hay đi mượn đồ lắm anh. Anh em việc gì nó phải mượn. Ngày xưa nó mới phải mượn đấy chứ. Bây giờ chúng nó... Anh thấy có kho đồ của thằng nào mượn mà như thằng Sanfei đấy không? Mấy đi toàn đồ tuyển. Ôi bắn lỗi rồi, Jerry bắn lỗi rồi. Ủa mày thế làm Grab nó về. Ui Grab nó về nó làm 3 bú luôn.
That's what I'm talking about. Oh, man of the hour, Crad. So quick to come and save his 1v4 bổ Aki. Ui, in lọ Jerry, lọ. he knew that death was knocking on his doorstep. That USP out handshake. Ngày xưa đâu mới phải mượn anh Toàn ơi, bây giờ chúng nó toàn là kinh tế đại tài, sao phải mượn. Yeah, you don't want to kill by the ramp player on your immediate upper take at that point in the Anh nhìn có thằng đi mượn một kho đồ như này không? Good coverage from the CTs and again good rotation. Mặc dù đồ này nó cũng mới chết thật đấy nhưng mà em nghĩ là đồ này không mượn. I think I'm starting to notice something about Zorte as well, and it's not relevant from this round, but just in the grander scheme of things. 1v4 He's got a little bổ jam. Aki. I've seen Zorte walk away from a lot of rounds, constantly surviving. You know, if we bring up his deaths per round, I feel like. And we saw what happened when he saved that overpass, giving him additional chances. You know, I love a good player. To me, hinges a lot sometimes on risk assessment. Xem rồi, xem 14 thôi. Modern meta coming out of 2019 into 2020, it was about the CIS offers and favoring KD over any other stat. And honestly, I think even players like Brokey are sort of born of this movement to make sure to keep that DPR as low as possible, carry forward the off as many times as they can. And I think, yeah, you know, Zorte definitely lives that, but at the same time, I never see him late to a position. Nhưng Fuji bắn Passive in the same way that it can be a negative to. con này bắn tay to lắm anh em ạ. Mà map này nó bắn tốt mà. He's got a team as well, especially with Crab. Nhưng mà Fate cũng có vốn rồi, 4 round. Fate này bắn piston hay vãi. Thắng hết piston luôn rồi. Mà bình thường mấy thằng Fuji này nhá là piston chúa đấy anh em ạ. Nó có thằng Resort với cả thằng Safari này. Bắn piston đừng hỏi luôn. Pit lộ. Lộ. Nào xem rope. Lại là 1v5 dành cho rope. 1v5. Bomb drop. Hugely strong positions that you could do bows later on into the round, whether it's the squeaky drops or getting secret control quickly. Even if they that's like Navi do. 1v5 thì đi. Right now, I think for this game plan, just make sure squeaky isn't an option early on, and then be comfortable outside because they know Zorti's here. And here with a watchful eye. Đều. Some of these options are limited for phase, so I don't know if they keep banging. Tuyết 10 mạng thì bên này thằng Grant nó cũng làm 10 mạng rồi. But ramp is an idea, and fast secret is still open for them. Round này buy thì Rain lại hết tiền. DE không có ốp cho Brokey cũng hơi khó bắn. Rain drop. Rain the drop AK47 cho Brokey. Nhưng mà lại đổi rồi, hình như là quả đấy là định first thì phải. Định nhảy silo first nhưng mà Brokey lại nhảy lỗi. Nhưng mà đang có đẩy tool nhá. Brad đang có đẩy tool này. Tham. Ô, thằng Rob đã vào đây rồi. Thằng mình lỗi à? Zote làm gì vậy ta? Mình đang để cái tiếng ở đâu nữa à? Tiếng ở đâu ấy nhở? Punished for no ramp controls. They tried to bolster outers, thinking maybe there were more numbers. And they're... Ông ấy nói như cãi nhau mà. Hình như cái observer lỗi sao á? Bật lại nào. Sao có cả tiếng của NIP vào đấy? Như nào ta?
Nãy giờ vẫn đang nghe bình thường mà tự nhiên nó bị lẫn tiếng của cả hai server vào anh em. Go south on one side of the map, and that's We're pretty confident. all about obviously, À, this game's, anh em nghe được không? not as important as games, but it's a good indication of the level you're at, and we've been able to do Feels like well that's the for a while now. world of possibilities. Không phải đua cát. Nó nói hẳn vào mồm nhau, cái này không phải đua cát. Nó lẫn tiếng ở cái luồng bên kia vào hay sao ấy. Try it again. Over here and play all these T1 events where Expect everyone crowd knows to go anywhere. This is experience in that kingmaker on the same. Thấy chưa? Anh nghe được không? we get Zorte in that actually travels for a this round. Ui, Trained on that peak, he's got to be cautious. They're still nervous about outdoors. There's been a consistency from FaZe on that part of the map, but not here in round 10. Yeah. They see that weakness in ramp. They look to exploit it from the round last into this one. Something interesting, fast rotations, right? 3 downstairs. all đây này, từ từ nhá. You have one, maybe 2 players getting ready to fall, but why we don't see it Thấy chưa? this often? Much harder to Nghe được không? upstairs than it is down. So, FaZe turning around. yeah, I'm But feeling confident. I'm also feeling great. going Honestly, one I level think the deeper, way we clearing managed out to ramp get some good runs entirely together and and creating getting all this the good stuff information at back. the boot Ôi bị lỗi tiếng ỏ thôi. Tắt. Để em bình luận nhau. Chả na rồi. Lát tốt. Jerry phải đổi được một nữa. Ok. Lát về đến nơi. 5 đều. Căng chưa? Căng như dây đàn chưa? Gì đấy? Nó bị dính luồng. Bên kia nhưng mà bên kia không phải luồng của NIP cơ, nó bị làm sao ấy. Bên kia là pen. Pen bắn với cái gì nhở? Pen bắn với Apex. Tự nhiên lại bị lẫn luồng mà. Slow down further. You know, to leave a player in a position where they're not as used. Đấy, vẫn đang cãi nhau à? Chance that a CT might meander up into your position. Lẫn luôn cái luồng mà. Đúng luôn. Ê, từ từ anh em ơi, cho em xem cái pattern của con dao thằng này cả. $419. Ôi trắng. Ui trắng. Ui. Lên bắn cả vào đầu tuyết. Ui cô à? Ui cái Ico tai hại chưa? $419. Galaxy Ping à? Không phải 02. Resort. Vẫn 0,02. Spam tốt tới chia sau phase. Tiếp tục với GOT. Xuống được 2 secret thì Dũng mất 2 ông. Giờ lại phải chờ vào drop thôi. Drop đi như nào đây?
Có drop rồi. Đinh được vào mồm. Ui, rốp khôn chưa? Rốp không gì luôn. Có à? Mãi mới giết được một rộp. Nhiều thời gian quá. Ôi, bắn lỗi à. Không kịp thì phải. 7 năm. Không đoán ra tweet ở đấy. Khó à? Phải khó đoán đấy. Hơi bị khó đoán. Thế bắn map này hay thế nhở? Bắn ti lên 7 là căng đấy chứ. Nhưng nói chung là dạo này map này cảm giác bắn ti cũng dễ hơn rồi. Zote nãy giờ pick tốt phết. Pick long có mạng suốt. Lãi người rồi. Lãi người nhưng mà mất B. Rồi phải gọi thêm người về ram thôi. Kệ thôi, coi như thả rốp ở dưới B nó thích làm gì làm, gọi thêm người về ram. Một người xuống thôi. Ai xuống đây? Jerry xuống à? Grad xuống. Grad với cả Sanfei xuống. Zote giữ ram. Phết đục vào ram này. Góc này Zote hơi cương. Góc này Zote khả năng đổi 1 trong chết. Góc này khó đổi 2 lắm. Ui, bò nó tìm luôn á. Liên bò nó tìm luôn mà. Lại muốn về A. Nhưng mà còn Jerry với Resort ở đây. Trời ơi, hai ông bắn A chết cháy cả hai ông ạ. Tại cả bill. Xếp thì round sau mua được tiếp. Mà cứu thì round sau cút luôn. Drop ở đây rồi, khó xếp. Khó. Ủa, phải cả piu à. Giờ phải bắn quả kìa. Bỏ thôi. Mấy ông pose tay cũng to nhưng mà nó chú phải chọn mấy cái góc. Chọn mấy cái góc nó kiểu cương quá. Hai thằng bom A trốn cả hai, đéo ai nhìn cho ai cả. Anh chết luôn. Góc đấy của thằng Sanfei ở trong A đấy là bị check là chết luôn rồi. Round chắc phải up thôi. Round này up được. Sanfei drop được một M4 nữa. Một ông thì chắc là bắn khẩu SMG hoặc là làm khẩu Farmat cũng được. Bắt buộc phải up. Cứu, bắt buộc phải up rồi. Round này kể cả eco chăng nữa. Nhưng mà eco phết nó lại lên được 9. Thì round sau có thắng thì cũng chỉ là 6 thôi. Nên liều. Đúng rồi, phải up thôi.
Có ốp 3M4 này chả tội gì không up cả, một ông bắn MP9 là được. Cardigan đứng vào. Cardigan. Cardigan đứng quả. Tếu. Cardigan đứng quả tếu thật. Ăn quả flash của nó bị lòi cái mông nó luôn ạ. Khổ vãi trường. To Zorte when we had that one outer hit through smokes. Yeah, no, that's like 3 rounds right there of the 5. Stamps his name on them, but met by smoke in lobby. Rops will have to wait. But FaZe's confidence grows, you know. Even if it's 3v5, they've already done that. Looking for a new challenge. Ném bài à? Nào xem Rain ném bài gì nào, chắc vẫn lửa hát thôi. Nhưng mà 5v3 này ném bài thì làm gì còn ai tăng nữa. 5v3 mà ném bài thì không còn ai tăng nữa. Một mình rốp làm sao mà tăng được vào. Quả căn vết này như là smoke để đi xuống ven này. Đây rồi, đúng rồi, quả smoke này căn vết là đi xuống ven. Smoke mini ạ. Nào dám tăng không? Ok, bắn cả mọi người nhau đấy. 3v5 đổi được 2, thế là cũng được rồi. Lên với Rock mấy ông đổi được 1 là 2 rồi anh em ạ. 68, không biết là 78 hay 96 đây. Anh em chờ em tí nha, em đi vệ sinh đã. It's the MP9 to turn into an AK to turn into another frag. Another great map of CS here, even if it's leaning towards FaZe on both starts. Feels like a little bit of a grudge match between these two teams as well, starting to prop up, right? We go back to Pro League, FaZe eliminate them. That's kind of Force's biggest success so far this year. You know, they are a team that's trying to crack into the top 10 at the moment, trying to show consistency in results. And even though it's not elimination, so Force will have one more chance. They rob 2-0, best of 3 head-to-heads, looking like it. Kerrigan, he's had enough. Sharp on the attack, twist with the pistol best Jerry, who still can't do anything from the back of that bomb site. Time and time again. Krad's ramp flank. Cái gì đấy hả? Chưa gì ra cái đã chết hết rồi. Zorte can give us some fireworks, put on a show to end this, but Oze nó vừa làm gì đấy anh em? FaZe on the offense. Excellent first 15, map in their back pocket. Looking to put a gap between them and Force, the rest of the pack, before they get to Zorte misses his shot and Krad will pick up again. Another forward, but that box 69. and Brokey makes sure to end it. 9 for FaZe's T side with its strong defense lying in wait. 69H. Để xem trận cùng giờ cái mà. Phá người ta. Trận cùng giờ Apex 11-7. 11-7. Ê, bọn Apex này bắn hay phết anh em ạ. Bọn Apex này cũng toàn mấy thằng
Lão tướng. Kiểu mấy thằng bắn lâu năm rồi. Stico, JKM, Knock. JKM năm nay 29 rồi. Thằng Knock này bao nhiêu ấy? Knock hình như trẻ rồi phải. Knock mới có 25 thôi. JL 23. Ông này ở Lithuania. Mad Lion cũ à? Kixan này ở đâu ấy? Kixan này là ông ở Bắc Macedonia, 22 tuổi. Trước của Blue Jay. Toàn mấy ông ở đâu đâu ấy. Mỗi ba ông này JL. Mix vào bắn với nhau hay phết. Đấy, hôm trước bắn bọn Apex này bắn ngang ngửa Liquid mà. Trông ok phết. Hai một record. Bắn thôi các anh ơi, nghỉ thôi. Bắn nó đang vào tay thì như lại nghỉ ấy này. Lên thuyền thôi nào. Yeah, let's go. See, Canadians don't say, yeah, I'm amazing. They say, let's go team. Let's go, team. Let's go guys. You all Together. contributed. Yes, but When no, in reality, reality was that in the first half, those first two rounds, Swift was doing everything in the series. yes, sir. Finished 15 kills. Well, the 15 odds for fours now after half number 3, I guess we'll call it. Thắng được Piston không? For every pistol. Nãy giờ mấy ông Foze là bắn Piston toàn thua mà. Looking for 4 Ui. out of 4. Quắc. Quắc 3 người xuống ven. Tricky. Phase. Sneaky. Does Rops actually go a little too Quắc 3 ven rồi. He's such a suspicious, isn't he? Uhuhu. Crad. Vãi cả Bill. On T sides specifically when it Rốt của đấy không lộ đâu nha anh em, nhưng mà Crash nó bắn ở điên quá. Ôi, Sam Phây bắn lỗi ạ. Shelby can't be dropping things like that. Can't be opening the door for the retake because you know FaZe are going to play for this. No kit currently on them. Kerrigan again with the taps. Oh, and the door's getting closed now. He's been looking good in this series, Kerrigan, and that's nice to see. He jumps right on top of that bomb. The door is closing. Here comes Resalt. All looking good. Cuối cùng cũng thắng được một Piston. Fours will win their first pistol. And it couldn't come at a more important moment. Yeah. Cuối cùng cũng thắng được một Piston round. By Result, of course. Single door. We've seen antics there once or twice. Yes, we have. Usually 7-8. the other side of things winning. Yes, it is. But, Lên trận trước bắn hết mana luôn anh em. Lên trận trước bắn hơn 30 mạng. Trận này bắn được trận này mới bắn được có 3 mạng. 3 2 13. Hết mana. Về giếng rồi regen á. Looking for 10 are phase, but yeah, on the pistol. This one won't be free. 2 on the horizon if they grab it.
drops on CT side here on ramp is something that I think we have to talk about. Unbelievable rounds that we've seen from him so far. Hai viên nó mõm luôn, bay luôn. Jerry gets a pick up while Resalt's nade finds its mark. So all is good here. Perfect conversion from Forrest so far. And they'll be able to comfortably wrap around Heaven, which means unfortunately for Twist. So there's been a rise in CCs again lately. Yeah. Well. And if you make them look like that, Để có nhặt được khẩu gã lưu khi thua luôn không? Thua ngược không? Influenced a player or two. Khẩu gã lưu là hơi dở ấy nhá. Rain's Deagle very capable, although we have had a pretty stark drop-off between his domination on Overpass and his 3-kill half here on Nuke. I'm sure they're thankful that he did what he did on the first map. And here's a chance for him to make a couple of twists. Rain serves up the damage. Vãi bèo ạ. Tôi bảo mà. Để nó nhặt được khẩu gã lưu ấy, tí thì đái. Some beautiful work, but can't adjust for the head on the last kill. And Forrest get away. Tự nhiên của đấy hâu lại ạ, giết được 2 ram rồi đéo xuống B đi, cứ làm trò. Up luôn này, nó biết yếu tiền rồi nó up luôn này. Thắng được round này là thắng luôn đấy. Rớt à. Ship à cả. Ship. Two of the last 3 kills into phase winning the next round. Nhờn. They snap by knowing that fours are teetering economically after getting 4 frags. Nó biết rồi, bởi nó biết rồi. Biết yếu tiền rồi là chúng nó up luôn thôi. Xong rồi gặp đúng round mấy ông Forze này bắn ẩu ạ. Rớt A. Bom mìn thì chả ném. Rớt chay. Phi hiệu quả smoke ạ, nó bắn nó hiểu luôn. Ok kìa. Lại đến lượt Fake Lan bắn ẩu ấy. Rơi bom. Momentary pause in the action as Twist repositions, calls for teammates to come up from both down in secret, and also that A floor. Arrogance locked into vent. Honestly, quite a risk, right, for the AK to be the one pushed up in that Smoke spot, luôn. and then to go down with only the 1 kill. Let's see what Jer Bear can do. He's got the AK now. Himself in a tough position though. Tuyết đầy ram. Rồi clear lobby. Xong rồi đấy. Bị kẹp rồi. Tuyết giữ đây rồi cũng được. Thế đây gần bắn góc tay bắn góc não này, bắn góc não to. Bây giờ chúng lại bò xuống B. Rốt góc này tôi nghĩ là nó giết hết luôn đấy anh em ạ. Rốt góc này chắc nó giết hết luôn đấy. There's talent here with Shalfie and Zorte, and they all get all the closer, trying to keep their heads wide. Rob's gonna take a crack at it. Will kill. Cái Liên đã thấu Zorte tay cũng to cơ. Rốt bắn được đúng 2 viên ạ. Vãi bèo ạ. Toàn quái vật rồi anh em ơi. Toàn quái vật rồi. Tay to vai cả cứt. Toàn quái vật ạ. Sợ thật. Ôi Zote này Rio được cái coi vàng hay sao đấy. À Katowice à. Coi kim cương luôn. Stockholm cũng coi kim cương mà. Nào, phi ra đây. Lại bắn láo hộ cái.
Pila hộ cái. Little back and forth. Đây. Fast. Yeah, makes up for some tragedy, but FaZe once again Ôi xong. know the money. Set A thì đi. So they'll Set A take chết. the force up again. And they have an arguably equivalent buy, you know, the off. With the promise for the first. Kerrigan khôn chưa? Squeaky Brokey peeks out with a back turn to him, so it's a comfortable two-man. Crad gets the better of Kerrigan. Right there. Up the vent Rồi plate. bom. Nice and quick with his rocks. Zorte to another clutch with another headshot to start it. But he's got to get that bomb back. You know Heaven's a problem. He knows Heaven's a problem. And Brokey off the second player in the rafters. That's what's Về khôn. But if Zorte's not looking Mấy at phết này toàn chọn góc khôn thôi. a chance. You do. Còn khôn lắm. You do. So, yeah, I mean, he's got a lot of power, but it would be too much to ask. He is You'd still imagine. mortal. He is still mortal. To get back-to-back 1v3s. Even though he can do the calculations, executing again. Versus FaZe, who are sharp enough on this round to put themselves in good spots, especially Brokey up in heaven as the execs coming in. That subs there shut down a couple of two-round lead here for Thắng FaZe. được một round This là lại thua một round. that's been won for FaZe Clan. Investment comes through just because, but best gun's a scout. It's not a comfortable place for fours, and they know it. Scout prize. DE thì khó rồi. Closer Tech 9 nữa các thứ cơ. to be had outdoors, Thì but ok. as if these Deagles could win a duel. Strength in numbers here for fours this round. No. Listen, maybe they don't win this round, but if they get 3 kills again, they do keep FaZe in an interesting spot. Cắt rộng. These Darius. Cắt rộng bỏ ra. Nhưng mà group nó đẩy rồi. Jack. Let's get Secret player makes his point down, and Rain tethers nice off of rocks, getting all of the job done. Ramp all the while starting to be taken by Shalfie, but he's not able to find anybody. Brokey's doubled back towards the CT spawn. Zorte still kept himself back behind red. Bắt được They Brokey. can very well control Brokey here. There's nobody else outside. Rock starts to press out through Squeaky. What? Secret, and that's where Zorte stops him. This one's starting to get upended. Yeah. But I mean, The such time. little health, such little time. You think that fours would love to win this. Ramp rotation is the next one. Twist has got to get comfortable downstairs maybe, and it looks like he's not even worried about it. So we'll Chance see if to this plant. is too slow. Yeah, plants, you know, can be hard to get in. Twist gets the but he'll catch the cross. Hết tham rồi. Clean as ever. Also low HP, 12 between the two. And I like the fact that they run 92. that. If bomb gets behind Silo, it's a bit more money. It's a chance Giữ lại to được một cover, ốp. all while Shalfie had already conceded helping out And- for the sake of saving an op. And Twist had just enough time to make sure it wasn't going to be a heaven play. And that's all he needed to know before. Tuyết bắn bù trận trước này. lower side. 2-2-3. And that's it. That's fours with now $0. Bomb plant would have been nice. The 2 kills are nice, however. But of course, FaZe are going to be the ones more relieved. Getting ever closer to the legend stage. Phết mà 2-0 thì binh quá nhở. Trận này thì cũng căng hay mà. Jose thua luôn quả Mapic. Chance with the scout last round, but with the lesser weapons, couldn't get it. This was Maniac on the desk about with Rain and Zorky outside. How the head-to-head could unfold. He's a very reliable Vô Rain tê shooter, rồi. of course. An op is a good answer for that, but hard guy to find. A big guy hides well. Yeah. Behind He you. only tweets twice a month, so it's hard to find his location. Yeah. Ooh, but 3 cross. Reigns, gotta miss this, could still deal with the player top red. Then the blue swing with just the pistol. That's gonna be a gun picked up soon enough. First, but he puts himself in the open for Zorte to pick up the frag. Now the Heaven player drops, grabs a weapon. You know, Force, despite the disadvantages still here, they're fabricating a chance.
Again, it comes down to 30 seconds. Again, we've got defenders inside bomb sites. Vào à? Jerry's going to call for a different direction. Vào à, gặp Tuyết tầm này khó đấy. Taking a little peek out towards lobby. Pistol at the helm. Crab's going to try to... Twist will have to kill him first, and that one goes down smooth. Broken quietly. Pressure. Smoke here is denying him vision for the time being, which means bomb gets back sight. And he gets the frag but doesn't Vẫn đặt được bom. It's more money for fours, but nothing thereafter. FaZe win yet another round. I think FaZe look at that and think that's cute. At least you get the bomb down, a couple of kills, but we're the ones now winning. We're dominating. We're on our comfort zone here. Kỹ chưa? Nhặt cả quả flash lại luôn, kỹ chưa? Certainly tries to get some trades. Definitely been consistent throughout the first and second half, and versus Liquid, he actually, you know, did put up almost an equivalently good T side actually. Uầy, à đây là khẩu AK headshot 4 Dignitas holo này anh em, đẹp vãi. Who's going to pop off today, they ask. The beauty of FaZe is it's sometimes map by map. Looking to lock in the secret peak. Perfect. Gets the numbers on top of the kill as well. So now fours are going to feel like they've been read. They immediately hit the eject button, dive back, and try to reset this round. They've still got a minute to work with, but về luôn. feeling real comfortable in a 5v4. Nhưng mà Rain nó vẫn giữ ở đây. Về luôn tầm này khó. Ram thì rốt, cái round này bắn ốp rồi. Bắt bù ốp 2-0 rồi anh em ơi. Cái clan 2-0 rồi. And now we've got Shelfie to respond. What's next? Rain's relegated down to the vent. Crab feels like he's got some space, but with the paint smoke, over. Fake plant, they reposition. And we realize already is Rain stoic in his approach, just sliding through the open floor, knowing this one's his. Yeah, no time to calculate right there. Hấp bài rồi. With the trade and a second player sneaking out into the paint can smoke, and that was too hard for them to see. Tiền này thì làm sao mà bay? Hấp rồi. Bao à? Thrown into the open. Ooh, so many close rounds won by FaZe. They're tipping the scales almost every single opportunity, and that speaks to the fact that, again, Twist is the only one positive, and yet they're so far in the lead right now. You could argue the frags are even there for fours, but not the X factor. No, absolutely not. FaZe doing an excellent job of shutting down what is the highest rated player at the challenger stage coming into this. Mắc lót rồi, mắc lót bonus rồi, giữ tầm 1.400 được rồi. 1.000 được. Cho gì anh Toàn? Cho gì mà múa? Cho gì mà múa anh? Rớt à? Không rớt được. Zorte's gonna stop that ramp flank, and we still get the press next to Squeaky Door. Brokey knows that nobody's getting out just yet. Creates a bit of làm trò. full control, full stoppage, fully phased. Yeah, no questions here on CT side. Right, done extremely well. Forward's got almost no answers. Cái clan 2-0. Had such solid CT side. Both Yoo-hoo! pass on.
see what Forrest can do with the 5v6 turn this T side into something. Rain, perfect peek. Vãi lìn ạ, Rocky cục vãi. Pi luôn có quả smoke, bắn cùng Rain luôn. Just offers up the headshot for Crad to take, and with his level on this second map of the series, 23 and 17. We've had a 3v5 one here for FaZe, a 4v5 one from FaZe, and now they're into a 2v3. Bỏ B luôn, coi như bắt bài. I don't think Forrest think this is Từ vậy vào B thì cho thắng. an easy opportunity to keep the game going. We've got a kit for the retake, we've got a smoke for the bomb. Gonna be looking desperately around for these FaZe players. No one's rotated down lower. They do like the quiet, inconspicuous approaches to lower. And they have been paying off. I mean, scoring a plant here would be massive. And ooh, it's a pretty kind of downstairs, but so clean with He almost did. That damage on Crad's still substantial. Here is Captain Kerrigan. Yeah, queue up another 1v2 to close this series, why don't we? Móc ở cửa đôi à? Kit's right at the base of ramp. Còn điều khiển mở rồi. Doors closed in front of him. It's resalt in the other side, rampway. Got Crad in the backside, low health, smoke off one of the two. He's forced to peek to the right with the Molotov. That should block him, but I think the smoke goes unfortunately for Kerrigan. This one just has no legs. 10-15. Fours will get to double digits as they did in the first one. More on this T side, but does it come so easily if Twists isn't so liberal with the aggression off the bat? Yeah. You know, they could afford this chance. Hát bài à? Fake lan hát bài à? Slight mistake, Brokey. Khéo nhờ. Crad didn't expect him to be posted up top red. But it's another chance that I'm sure Forrest will be happy to have. Yeah, unlike last half though, dignity matters less. They just need to close. Lại là một tỷ số 11-15 chăng? I don't care though. Odds in every round. Forrest will take it seriously. Last time in Antigo, they made it into an upper rush, got decimated. It'll be a bit slower. Jerry cũng hát bài mà, what the fuck? Looking comfortable here as the lobby kills. And soon mini split to deal with Brokey, but he's got the bomb held back, and Zorte's going to deal with the pressure. Last man standing, Rain. Nowhere to find him. Good for a headshot or two, but this will be Forrest to 11. No doubt. Khéo nhờ. Con fake lan này khéo thật đấy. Toàn quỷ thôi, vẫn cứ phải là 11-15 cơ. Đang bắn rút dao ra nhảy. Đang bắn rút dao ra nhảy nhặt bom với em, rút ngắn được tham nhặt nhưng mà bắn đi chứ. Chuẩn luôn đấy anh Toàn ạ. Học luôn đi chứ. Rồi, đủ rồi, đủ rồi. Đủ 11-15 rồi anh ơi. Anh ơi anh ơi. Ừ. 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 Easy man. Đủ 11-15 luôn. FaZe with a good pace running through Paris. We don't have too much jubilation here from FaZe. They signed up for this. They knew what was coming. They expected to win, and they did their job. For Forrest, they know. Ngủ đấy nhở? Pek thắng bên map 1 rồi anh em ạ. Map sau NIP à? Thôi chắc em nghỉ đây anh em ơi. Em nghỉ đây, xem một trận của FaZe rồi. Gần 3 tiếng đồng hồ. Công nhận hôm nay FaZe bắn hay thật. FaZe bắn cháy luôn anh em ạ. Em nghỉ đây anh em ơi. Mai thì em làm SEA Games.
Nhưng mà thôi chắc là tối mai vẫn cố gắng gặp anh em để xem nốt cái pick em nhá anh em nhá. Bye bye anh em, chúc anh em ngủ ngon. Hẹn gặp lại mọi người ngày mai. Bye bye.